Cứ mỗi khi có tai nạn máy bay là người ta lại nói đến hộp đen, phải truy tìm cái hộp đen, phải đi tìm cái hộp đen. Người ta gọi nó là hộp đen, thế nhưng có một sự thật rất hài hước là nếu bạn đi tìm một cái hộp màu đen tại hiện trường, chắc chắn bạn sẽ thất bại toàn tập. Cái hộp đen này thực chất lại khoác lên mình một bộ cánh cam rực rỡ, chói lòa cả một vùng. Vậy tại sao lại có sự mâu thuẫn kỳ quặc này? Và bên trong cái hộp nhỏ bé ấy chứa đựng những gì để nó có thể bất tử qua những vụ nổ kinh hoàng? Nói về cái hộp đen, đây thực sự là một trong những hiểu lầm thú vị nhất lịch sử hàng không. Nhiều người cứ bảo vì nó chứa đựng những bí mật đen tối hay chứa những thông tin đau thương nên gọi là hộp đen. Nghe thì cũng hợp lý và mang tính điện ảnh, nhưng sự thật thì thực tế hơn nhiều. Ngược dòng thời gian về những năm 1950 khi David Walden, một kỹ sư người Úc, bắt đầu thai nghén ý tưởng về một thiết bị ghi lại âm thanh trong buồng lái. Những phiên bản đầu tiên của nó đúng là được đặt trong những lớp vỏ bảo vệ màu đen thật. Có giả thuyết còn cho rằng vì nó sử dụng phim nhạy sáng để ghi dữ liệu, mà đã là phim thì phải để trong hộp tối hoàn toàn, nên cái tên hộp đen đã ra đời từ đó. Thế nhưng sau vài vụ tai nạn, các đội cứu hộ bắt đầu than trời vì việc tìm những cái hộp màu đen giữa một đống đổ nát cháy xém hay dưới đáy biển tối tăm chẳng khác nào mò kim đáy bể. Thế là vào khoảng thập niên 60, các chuyên gia hàng không thế giới mới ngồi lại với nhau và đưa ra một quyết định mang tính bước ngoặt. Phải sơn nó màu cam sáng. Đây không phải là màu cam bình thường mà là màu cam nhức mắt nhất, tương phản mạnh nhất với màu xanh của nước biển, màu xám của đất đá và màu xanh lá của rừng rậm. Nhờ bộ cánh rực rỡ này, khả năng tìm thấy hộp đen sau tai nạn đã tăng lên đáng kể. Vậy nên, cái tên hộp đen giờ đây chỉ còn là một thuật ngữ mang tính biểu tượng, một thói quen khó bỏ của cả thế giới, dù thực tế nó là một hộp cam. Sự lựa chọn màu cam này không chỉ đơn thuần để dễ nhìn. Các nhà khoa học đã tính toán kỹ lưỡng rằng lớp sơn này còn phải chịu đựng sự khắc nghiệt của thời gian và môi trường. Dù bị ngâm dưới nước biển mặn chát hàng tháng trời hay bị nung nóng trong đám cháy hàng nghìn độ, lớp màu này vẫn phải giữ được độ nhận diện nhất định. Nó giống như một chiếc phao cứu sinh về mặt thông tin, phải luôn sẵn sàng để được tìm thấy ngay khi có một tia sáng lọt qua. Thêm vào đó, trên thân hộp đen luôn có những dòng chữ phản quang và các ký hiệu quốc tế, giúp cho bất kỳ ai, dù là người dân địa phương, những người có thể không biết tiếng Anh hay là những nhân viên cứu hộ chuyên nghiệp, đều nhận ra đây là một vật thể cực kỳ quan trọng và không được phép xâm phạm. Nếu chúng ta mổ xẻ chiếc hộp cam này, chúng ta sẽ thấy nó không hề có những bảng mạch phức tạp, nhằng nhịt giống như trong phim. Thực chất cấu tạo bên trong của nó là một sự kết hợp hoàn hảo giữa cơ khí và sự tinh tế của công nghệ lưu trữ. Một bộ hộp đen tiêu chuẩn thường là sự kết hợp của hai thiết bị, máy ghi âm buồng lái và máy ghi dữ liệu chuyến bay. Hai cái này nó sẽ phối hợp với nhau nhịp nhàng đến mức không một chi tiết nhỏ nào của chuyến bay bị bỏ sót. Đầu tiên hãy nói đến chiếc máy ghi âm buồng lái. Nó không chỉ ghi lại giọng nói của phi công, nó thu tất cả mọi âm thanh diễn ra trong khu vực điều khiển. Từ tiếng lách tách của công tắc, tiếng động cơ gầm rú cho đến những tiếng báo động âm ỉ hay cả tiếng gió rít qua khe cửa. Những âm thanh này đối với người bình thường thì chẳng có ý nghĩa gì cả, nhưng với các chuyên gia điều tra, chúng rất quan trọng. Họ có thể dựa vào tần số tiếng động cơ để biết nó có bị hỏng hóc hay không, hay dựa vào một vài tiếng động lạ để xác định một vụ nổ xảy ra ở vị trí nào trên máy bay. Tất cả sẽ được lưu trữ trong các chip nhớ. Loại chip mà không có các bộ phận chuyển động nên cực kỳ bền bỉ, không bị rung lắc hay va đập làm hỏng dữ liệu như ổ cứng HDD truyền thống. Tiếp theo đó là phần ghi dữ liệu của chuyến bay. Nó kết nối với hàng nghìn cảm biến khắp máy bay để ghi lại mọi thông số kỹ thuật dù là nhỏ nhất, từ độ cao, tốc độ, hướng bay cho đến áp suất dầu trong động cơ, vị trí các cánh tà hay là tình trạng nhiên liệu. Trên các dòng máy bay hiện đại như Airbus A350 hay Boeing 787, con số thông số mà nó ghi lại có thể lên đến hơn 1.000 loại dữ liệu khác nhau mỗi giây. Điều này cho phép các nhà điều tra có thể dựng lại một mô hình 3D hoàn chỉnh về hành trình của chiếc máy bay trước khi gặp sự cố. Bạn hình dung nó giống như một bản sao lưu hoàn hảo của thực tại, nơi mà mọi hành động của phi công và mọi phản ứng của máy bay đều phơi bày một cách chân thực nhất và không thể chối cãi. Và đây mới là phần khiến giới kỹ sư phải ngả mũ thán phục. Hãy nghĩ mà xem, một chiếc máy bay nặng hàng trăm tấn lao xuống đất với vận tốc gần bằng vận tốc âm thanh hoặc nổ tung thành một quả cầu lửa giữa không trung. Làm sao một thiết bị nhỏ xíu lại không bị biến thành tro bụi? Bí mật nằm ở cấu trúc bảo vệ nhiều lớp và nó bất khả xâm phạm của hộp đen. Lớp vỏ ngoài cùng mà chúng ta thường thấy thường được làm bằng thép không rỉ cán nguội hoặc là titanium, những loại vật liệu siêu cứng, siêu bền, có khả năng chống ăn mòn siêu tốt. Lớp vỏ này dày đến mức
chúng có thể chịu được áp lực hàng tấn mà không hề bị móp méo. Nhưng thép và titanium thôi thì chưa đủ, vì kẻ thù nguy hiểm nhất sau va chạm chính là lửa. Để bảo vệ những con chip nhớ mỏng manh bên trong không bị nướng chín, các nhà sản xuất đã bọc chúng trong một lớp cách nhiệt cực kỳ đặc biệt. Lớp này thường được làm từ một loại vật liệu như là gốm hoặc silica khô. Khi có hỏa hoạn, vật liệu này đóng vai trò như một bức tường ngăn nhiệt tuyệt đối. Hộp đen phải vượt qua bài kiểm tra địa ngục, chịu đựng nhiệt độ lên đến 1.100 độ C trong suốt 1 giờ đồng hồ liên tục, mà nhiệt độ bên trong lõi chip vẫn phải giữ được ở mức an toàn. Để dễ hình dung, 1.100 độ C là mức nhiệt đủ để làm nóng chảy đồng và làm mềm hầu hết các kim loại thông thường khác. Chưa dừng lại ở đó, nó còn phải chịu được mức nhiệt 260 độ C trong suốt 10 tiếng đồng hồ, giống như bị bỏ vào lò nướng bánh suốt cả ngày mà vẫn sống khỏe và sống dai. Khả năng chịu va đập của hộp đen cũng là một huyền thoại. Nó được thiết kế để chịu được lực tác động gấp 3.400 lần trọng lực. Trong khi đó, con người của chúng ta chỉ cần chịu khoảng 9 lần như vậy là đã bắt đầu mất ý thức và có thể tử vong. Để kiểm tra điều này, các kỹ sư thực sự đã dùng đại bác nòng lớn để bắn hộp đen vào một bức tường bê tông cốt thép, mô tả một cú đâm trực diện ở tốc độ cao. Và điều kỳ diệu thay, dù lớp vỏ ngoài có thể bị chảy xước hay móp nhẹ, nhưng khối dữ liệu nằm bên trong vẫn luôn được bảo vệ nguyên vẹn. Đó chính là đỉnh cao của kỹ thuật chế tác, nơi mà sự an toàn của thông tin được đặt lên trên tất cả mọi quy luật vật lý thông thường. Khi hộp đen rơi trên bờ thì khác, còn khi chiếc máy bay không may rơi xuống biển, hộp đen lại bắt đầu một cuộc chiến mới, cuộc chiến với áp suất nước và sự mênh mông của đại dương. Ở độ sâu khoảng 6.000 mét, áp lực nước là một thứ gì đó vô cùng khủng khiếp. Nó có thể bóp nát một chiếc tàu ngầm hiện đại nếu không được thiết kế chuẩn. Nhưng hộp đen thì khác, nó được chế tạo để chịu đựng áp lực này trong nhiều tháng trời. Tuy vậy, vấn đề lớn nhất không phải là nó có bị hỏng hay không, mà là làm sao để con người tìm thấy nó giữa một vùng biển rộng lớn hàng triệu cây số vuông. Đó là lúc tiếng gọi từ lòng đất bắt đầu. Mỗi chiếc hộp đen đều được gắn một thiết bị nhỏ được gọi là cục phát tín hiệu định vị dưới nước. Ngay khi cảm biến nhỏ xíu trên hộp đen chạm vào nước, nó sẽ kích hoạt một viên pin đặc biệt và bắt đầu phát ra những tiếng ping ping đều đặn ở tần số 37,5 kHz. Tiếng động này tai người không nghe thấy, nhưng các thiết bị dò âm chuyên dụng của tàu ngầm hay là tàu cứu hộ có thể bắt được từ khoảng cách vài cây số. Tuy nhiên, tiếng ping ping này chỉ có thời gian sống nhất định, thường từ 30 đến 90 ngày tùy vào loại pin. Sau khoảng thời gian đó, nếu không tìm thấy, hộp đen sẽ hoàn toàn im lặng và trở thành một khối kim loại câm lặng dưới đáy sâu. Đó chính là lý do vì sao trong các vụ mất tích máy bay thì cuộc đua với thời gian để tìm ra tín hiệu ping là cực kỳ nghẹt thở. Ví dụ như vụ mất tích máy bay MH370. Mỗi ngày trôi qua là một ngày hy vọng mong manh dần, và đôi khi tìm thấy việc trục vớt nó từ độ sâu hàng nghìn mét lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Chỉ khi cái hộp đen, chính xác là hộp cam ấy, được đưa lên mặt nước, được bảo quản trong những thùng nước cất đặc biệt để tránh bị oxy hóa đột ngột, thì hành trình tìm kiếm mới thực sự bắt đầu. Trong thời đại mà chúng ta có thể gọi video 4K hay livestream mọi lúc mọi nơi, rất nhiều người sẽ đặt câu hỏi: tại sao ngành hàng không vẫn bảo thủ dùng một chiếc hộp rồi đợi nó rơi xuống mới đi tìm? Sao không truyền thẳng dữ liệu về mặt đất bằng vệ tinh cho xong? Nghe thì rất là hợp lý, nhưng thực tế lại phức tạp hơn nhiều. Hãy hình dung, mỗi giây có hàng chục nghìn chiếc máy bay trên bầu trời, mỗi chiếc lại gửi hàng nghìn thông số liên tục lên vệ tinh. Lượng dữ liệu đó khổng lồ và không một hệ thống vệ tinh nào hiện nay có thể gánh nổi mà không bị nghẽn mạng. Chưa kể, chi phí để duy trì một đường truyền vệ tinh băng thông rộng liên tục trong mọi chuyến bay là một con số trên trời đúng nghĩa, có thể khiến giá máy bay tăng vọt. Và quan trọng hơn chính là vấn đề bảo mật. Nếu dữ liệu được truyền đi liên tục, nó sẽ tạo ra một kẽ hở cho các hacker có thể xâm nhập và can thiệp vào hệ thống điều khiển máy bay từ xa, một rủi ro còn đáng sợ hơn cả một vụ tai nạn. Vì thế cái hộp đen truyền thống vẫn được tin dùng, vì nó là một hệ thống cô đơn hoàn toàn, không thể bị hack, không thể bị xóa dấu vết từ xa. Nó là bằng chứng vật lý cuối cùng, trung thực và khách quan nhất. Tuy nhiên, giới hàng không cũng không đứng ngoài cuộc chơi công nghệ. Sau những vụ mất tích bí ẩn, người ta bắt đầu áp dụng một hệ thống lai nửa nọ nửa kia. Tức là khi máy bay gặp sự cố bất thường, một lượng dữ liệu cơ bản sẽ được ưu tiên phát ngay lập tức về trung tâm điều khiển qua vệ tinh. Nhưng dù công nghệ có tiến xa đến đâu, cái hộp đen màu cam vẫn sẽ luôn là người gác đền cuối cùng của sự thật. Nó không chỉ là một thiết bị ghi chép, mà là kết tinh của trí tuệ nhân loại trong việc đối mặt với thảm họa, giúp chúng ta học được từ những nỗi đau để bầu trời ngày một an toàn hơn. Nếu thấy câu chuyện này thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ, hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.